Ngày nay, sự bùng nổ của Internet, mạng xã hội đã khiến không gian và thời gian liên kết giữa người với người chỉ trong một vài thao tác đơn giản. Tuy nhiên, vì những mục đích khác nhau, những cạm bẫy thu thập dữ liệu người dùng đang diễn ra cùng với quá trình con người tham gia mạng xã hội. Về cơ bản, khi tham gia các trang mạng xã hội, người dùng đều phải cung cấp những thông tin cơ bản về tên, tuổi, số điện thoại, email, địa chỉ. Trong quá trình tham gia mạng xã hội, con người đã cung cấp những thông tin về vị trí địa lý, hành động, thói quen, nội dung sử dụng. Bên cạnh đó, các ứng dụng luôn truy cập những thông tin cơ bản trong điện thoại di động của người dùng. Với những thông tin này, thông qua công nghệ trí tuệ nhân tạo và những công cụ phân tích, các nhà cung cấp dịch vụ mạng xã hội đã nắm được những vấn đề cơ bản của một con người như thị hiếu, tâm lý, xu hướng, nghề nghiệp, thái độ, quan điểm. Những thông tin đó sẽ được phục vụ cho những mục đích gì luôn là câu hỏi gây tò mò cho mọi người. Hãy cùng chúng mình tìm hiểu ngay bây giờ nhé! Sự hình thành và phát triển của mạng xã hội TikTok, còn có tên gọi là Douyin hoặc Viral, bắt nguồn và phát triển bởi công ty ByteDance, công ty công nghệ Internet của Trung Quốc, có trụ sở tại Bắc Kinh vào tháng 9 năm 2016 do Trương Nhất Minh thành lập ra. Ban đầu TikTok là ứng dụng Douyin với phiên bản dành riêng cho người Trung Quốc. Sau đó, phiên bản quốc tế với tên gọi TikTok được ra đời. Ứng dụng này cho phép xem clip nhạc, quay video ngắn và chèn hiệu ứng đặc biệt. Nhìn chung, TikTok tập hợp các tính năng mới nhất, thiên về giải trí, cho phép người dùng thể hiện tài năng nhằm tìm kiếm sự chú ý và nổi tiếng trên nền tảng này. Ứng dụng được thế hệ trẻ yêu thích như dễ dàng theo dõi người tạo ảnh hưởng, cập nhật các xu hướng mới, đồng thời cho phép người dùng có thể trở thành người sáng tạo và khuyến khích người dùng chia sẻ niềm đam mê thông qua những đoạn video. Nhiều bạn trẻ cho biết rằng TikTok đôi khi buồn cười, đôi khi lắt léo, nhưng nó chắc chắn gây nghiện. Khác với các nền tảng video như YouTube hay Instagram, TikTok thông thường có độ dài chỉ từ 3 đến 15 giây, chứa nhiều hiệu ứng đẹp mắt kết hợp với nhạc nền hấp dẫn, tối giản việc chỉnh sửa, biên tập video. Do đó, bất kỳ ai có điện thoại thông minh cũng đều có thể tạo ra được những sản phẩm mang dấu ấn sáng tạo của riêng mình. Với những tính năng hấp dẫn và thu hút người dùng, TikTok đã có mặt trên 155 quốc gia với 75 ngôn ngữ, có 500 triệu người trên thế giới. Sử dụng TikTok đã trở thành ứng dụng di động được tải xuống nhiều nhất thế giới, nhất là tại Ấn Độ, Nhật Bản, Malaysia, Thái Lan và Hàn Quốc. Người dùng TikTok tập trung cao ở độ tuổi từ 18 đến dưới 30 tuổi và có 55,6% người dùng là nam, 44,4% người dùng là nữ, 90% người dùng truy cập vào ứng dụng hàng ngày, 68% người dùng xem video do người khác đăng tải và 55% đăng tải video của chính họ. Người dùng thường dành 52 phút mỗi ngày để tạo và chia sẻ video hay xem video và trung bình có hơn 1 tỷ video được xem mỗi ngày. Và những con số này đang ngày càng tăng trưởng một cách chóng mặt. Thật nhìn, đây là một ứng dụng vô hại và tương đối thú vị. Tuy nhiên, cũng giống như rất nhiều mạng xã hội khác, với số lượng người dùng khổng lồ và kho nội dung vô hạn, thì đi kèm với đó cũng là rất nhiều mặt trái. Chẳng hạn, việc xuất hiện ngày càng nhiều những video độc xấu, video bạo lực hay video mang tính kích động, phân biệt tôn giáo, đặc biệt là các trào lưu ngày càng biến dị và nguy hiểm, đã và đang tác động không nhỏ đến người dùng. Các nhà nghiên cứu của Checkpoint đã phát hiện ra các lỗ hổng này trong nền tảng mạng xã hội phổ biến TikTok, trong đó bao gồm một lỗi liên kết SMS giả mạo ảnh hưởng đến tính năng trên trang web chính của TikTok, cho phép người dùng gửi tin nhắn đến điện thoại của họ để tải ứng dụng. Lỗ hổng bảo mật đó cho phép tin tặc truy xuất thông tin cá nhân của người dùng và thay đổi nội dung của họ, gửi được các tin nhắn văn bản như thể được gửi từ TikTok với các đường dẫn độc hại. Những đường dẫn này cho phép nhiều bên thứ ba truy cập được vào tài khoản TikTok, sau đó tải lên video, thao túng hoặc chỉnh sửa các nội dung hiện hữu và lấy đi thông tin cá nhân. Các ứng dụng của TikTok có quyền truy cập vào bộ nhớ tạm, thu thập tài liệu của người dùng một cách dễ dàng, trong đó có nhiều thông tin nhạy cảm như mật khẩu, số điện thoại, email, thậm chí là mã thẻ ngân hàng. Giám đốc điều hành mạng xã hội Reddit, Steve Hartman chia sẻ, tôi xem ứng dụng đó như là một dạng ký sinh trùng, luôn luôn theo dõi người dùng. Công nghệ nhận dạng vân tay mà họ sử dụng rất nguy hiểm và tôi không dám cài đặt một ứng dụng như thế lên điện thoại của mình.
Đã có nhiều giả thuyết cho rằng TikTok là phần mềm gián điệp của chính phủ Trung Quốc, che giấu việc khai thác thông tin người dùng bằng cách mã hóa các dữ liệu mà ứng dụng này truy xuất. Có thêm một giả thuyết cho rằng TikTok là một dịch vụ thu thập dữ liệu được che giấu dưới vỏ bọc là một mạng xã hội. Họ đang sử dụng một API để lấy thông tin, danh bạ và cả thiết bị của người dùng. Nguy hiểm nhất là họ có thể cấu hình từ xa, ngăn chặn sửa lỗi ứng dụng. Đồng thời, TikTok thu thập các thông tin phần cứng của thiết bị. Một số phiên bản của ứng dụng này còn tự động cập nhật thông tin vị trí của người sử dụng 30 giây một lần thông qua hệ thống định vị toàn cầu GPS. Quá trình thu thập và lưu trữ dữ liệu cá nhân từ người dùng đều có thể điều chỉnh từ xa. Trước lo ngại ứng dụng TikTok của Trung Quốc đánh cắp thông tin người dùng và gửi về chính phủ Trung Quốc, một số quốc gia đã tiến hành các biện pháp nhằm vào ứng dụng TikTok. Hàn Quốc đã mở cuộc điều tra nhằm vào TikTok với cáo buộc trò trị dữ liệu cá nhân. Cuộc điều tra được tiến hành tại văn phòng ứng dụng TikTok tại Hàn Quốc sau khi nghị sĩ đảng lao động Hàn Quốc Song Hye-kyeon chỉ ra các nguy cơ an ninh mạng tiềm tàng từ TikTok trong phiên điều tra trần ở Quốc hội vào tháng 10 năm 2019. Ngày 15 tháng 7 năm 2020, Ủy ban Truyền thông Hàn Quốc đã phạt TikTok 186 triệu won, gần 3,6 tỷ đồng vì sai phạm trong xử lý thông tin người dùng, vi phạm luật viễn thông do thu thập dữ liệu của trẻ em dưới 14 tuổi mà không được sự đồng ý của cha mẹ, cũng như không thông báo chính xác cho người dùng về việc chuyển dữ liệu cá nhân ra nước ngoài. TikTok đã thu thập trái phép 6.000 mẫu dữ liệu của người dùng dưới 14 tuổi, còn dữ liệu của người dùng trong nước bị chuyển sang máy chủ tại Mỹ và Singapore. Mỹ đã tiến hành nhiều biện pháp hạn chế đối tượng sử dụng ứng dụng TikTok, nổi bật là tháng 2 năm 2019, Ủy ban Thương mại Liên bang Mỹ tuyên bố phạt 5,7 triệu USD đối với TikTok vì đã thu thập bất hợp pháp thông tin cá nhân của trẻ em và vi phạm đạo luật bảo vệ quyền riêng tư trực tuyến của trẻ em. Tháng 12 năm 2019, Bộ Quốc phòng Mỹ đã gửi đi thông điệp về không gian mạng, hối thúc gần 23.000 nhân viên Lầu Năm Góc gỡ ứng dụng TikTok vì có thể tiết lộ dữ liệu cá nhân với thế lực không mong muốn, đồng thời khuyến nghị nhân viên cảnh giác trước các ứng dụng tải về và điều tra chủ sở hữu có bất kỳ liên hệ nước ngoài đáng nghi. Ngày 31 tháng 12 năm 2019, Lục quân Mỹ ban hành lệnh cấm binh sĩ sử dụng TikTok với quan điểm chủ động giải quyết các mối đe dọa hiện có và đang nổi lên trên không gian mạng. Tháng 3 năm 2020, Hải quân Mỹ đã ra lệnh cấm binh sĩ sử dụng TikTok. Những binh sĩ có điện thoại cài đặt ứng dụng TikTok sẽ không được phép truy cập vào mạng nội bộ, Internet của lực lượng Hải quân. Ngày 6 tháng 8 năm 2020, Thượng viện Mỹ đã bỏ phiếu thông qua dự luật cấm các nhân viên liên bang sử dụng ứng dụng TikTok trên các thiết bị của chính phủ. Vào tháng 6 năm 2020, TikTok đã bị cấm ở Ấn Độ, quốc gia đông dân thứ hai. Khi đó, ứng dụng này đang ở đỉnh cao của sự phổ biến với 120 triệu người dùng. Ngày 29 tháng 6 năm 2020, Bộ Công nghệ Thông tin Ấn Độ cho rằng ứng dụng TikTok gây tổn hại cho chủ quyền và toàn vẹn, quốc phòng an ninh quốc gia và trật tự công của Ấn Độ. Pakistan gần đây đã hủy bỏ lệnh cấm thứ hai đối với TikTok. Ứng dụng này cũng đã bị cấm ở Armenia, Bangladesh và Indonesia, suýt tránh được lệnh cấm ở Hoa Kỳ và đã bị rút khỏi Hồng Kông vào năm ngoái. TikTok là mạng xã hội miễn phí và công khai. Sau khi ra đời, đã có nhiều người ở Việt Nam tải và sử dụng. Trong tháng 3 năm 2019, TikTok đã phối hợp với Cục Trẻ Em, Bộ Lao động Thương binh Xã hội tổ chức chiến dịch an toàn cho thanh thiếu niên trên môi trường mạng. Phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tổ chức chiến dịch tôn vinh áo dài Việt Nam. Tháng 6 và tháng 8 năm 2019, TikTok phối hợp với Tổng cục Du lịch Việt Nam, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng và Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Bình tổ chức chiến dịch quảng bá du lịch Việt Nam nói chung và Đà Nẵng, Ninh Bình nói riêng. Ngày 12 tháng 3 năm 2020, Bộ Y tế tạo tài khoản TikTok thực hiện các chiến dịch truyền thông viral chống Covid-19 như chiến dịch vũ điệu rửa tay. Chỉ sau 5 năm, TikTok đã trở thành một trong những nền tảng chiếm lĩnh thị trường, không thua gì Facebook, Instagram. Với hai phiên bản TikTok dành cho khán giả toàn cầu và Douyin dành cho Trung Quốc, TikTok đã tích lũy được hơn 3 tỷ lượt tải xuống kể từ ngày ra mắt. Con số này gần bằng 1/3 tổng số người dùng mạng xã hội chưa đầy 4 năm. Đồng thời, TikTok là ứng dụng không phải game được tải xuống nhiều nhất trong năm 2021, đạt khoảng 3,5 tỷ lượt cài đặt trong năm 2022.
Trong khi Facebook và Instagram đã mất gần một thập kỷ để có được lượng người dùng lớn, TikTok thực sự biết cách vận hành và phát triển một quá trình vượt bậc như vậy. Mana Sabnis, trưởng bộ phận chiến lược thương hiệu khu vực Đông Nam Á và Ấn Độ tại TikTok, cho biết chúng tôi là nền tảng có cộng đồng phát triển nhanh nhất ở Đông Nam Á và hướng tới mục tiêu trở thành một nền tảng giải trí đáng tin cậy. TikTok hấp dẫn người dùng bởi một nền tảng giải trí dễ sử dụng và phù hợp với nhiều đối tượng. Việc tạo video cực dễ dàng cho người dùng dù là nghiệp dư hay chuyên nghiệp. Chính điều này đã tạo nên trào lưu sử dụng nền tảng này trên toàn cầu. Những thống kê TikTok trên đây đã chứng tỏ tiềm năng tiếp thị to lớn của nó. Trong xu thế quảng cáo đa kênh hiện nay, việc bỏ qua TikTok sẽ là tự loại bỏ mình khỏi sân chơi với các đối thủ cạnh tranh. Dù có nhiều mặt tích cực, nhưng người dùng chỉ thấy được những tính năng tiện dụng của mạng xã hội này mà dễ mất chủ quan để lộ lọt thông tin cá nhân. Những hạn chế của mạng xã hội TikTok và lỗ hổng an toàn thông tin đi kèm có thể trở thành nguy cơ lộ lọt bí mật nhà nước khi các thành viên sử dụng. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video hôm nay. Nếu các bạn thấy video này hay thì hãy like, share và đừng quên đăng ký kênh để ủng hộ Ask K-pop TV ra thêm nhiều video hấp dẫn hơn nhé. Mình là Thảo Linh, hẹn gặp lại các bạn ở video sau nhé. Bye bye!